Chiến sự tối ngày 29 tháng 1, Ukraine đẩy lùi nhiều cuộc tấn công, Nga có động thái mới. Quân đội Ukraine khẳng định mới đây đã đẩy lùi 16 cuộc tấn công của lực lượng Nga ở miền Đông, trong khi Moscow được cho là sẽ thay lính đánh thuê bằng lực lượng quân chính quy để duy trì cuộc tấn công ở thị trấn Bakhmut. Trong bản cập nhật tình hình chiến sự sáng nay, ngày 29 tháng 1, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine khẳng định các lực lượng nước này đã đẩy lùi 16 cuộc tấn công của Nga ở hai tỉnh Donetsk và Luhansk thuộc miền đông Ukraine trong 24 giờ trước đó, theo The Kyiv Independent. Lực lượng Ukraine cũng đã đánh trúng 2 điểm kiểm soát, 2 khu vực tập trung phòng không, 6 căn cứ tạm thời, 1 kho đạn dược và hệ thống tác chiến điện tử của lực lượng Nga, theo Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine còn nói rằng quân đội Nga đã phóng 1 tên lửa, 32 cuộc không kích và hơn 65 cuộc tấn công bằng hệ thống rocket phóng loạt nhắm vào Ukraine trong ngày 28 tháng 1. Ngoài ra, tỉnh trưởng Pavlo Kyrylenko của tỉnh Donetsk sáng nay ngày 29 tháng 1 khẳng định các cuộc tấn công của Nga trong tỉnh đã làm 4 dân thường thiệt mạng và 17 người bị thương trong 24 giờ trước đó, theo trang The Kyiv Independent. Trong số đó có 3 người thiệt mạng ở thành phố Tinika và 1 người thiệt mạng ở thị trấn Bakhmut. Theo ông Kyrylenko, tại Tinika, lực lượng Nga đã nhắm mục tiêu vào một khu dân cư, làm bị thương 14 người và làm hư hại 4 tòa nhà chung cư và 1 khách sạn. Ngoài ra còn có 2 người bị thương ở Chasiza và 1 người bị thương ở Bakhmut. Ông Kyrylenko còn nói rằng chưa thể xác định con số thương vong thực tế ở 2 thành phố Mariupol và Volnovakha do lực lượng Nga kiểm soát. Tỉnh Donetsk là nơi giao tranh ác liệt nhất trong cuộc chiến giữa các lực lượng Nga và Ukraine khi Nga tìm cách giành quyền kiểm soát toàn bộ tỉnh này. Hiện chưa có thông tin về phản ứng của Nga đối với những tuyên bố trên của phía Ukraine. Nga sẽ thay lính đánh thuê kiệt sức để duy trì cuộc tấn công ở Bakhmut. Trang The Kyiv Independent hôm nay, ngày 29 tháng 1, dẫn đánh giá mới nhất của Viện Nghiên cứu Chiến tranh, ISW, Mỹ cho rằng các lực lượng quân chính quy của Nga có thể sẽ thay thế các đơn vị lính đánh thuê đã kiệt sức của công ty quân sự tư nhân Wagner Group để duy trì cuộc tấn công ở thị trấn Bakhmut. Sau những tổn thất nặng nề kéo dài trong quá trình giành thị trấn Soleza gần đó và các khu vực lân cận trong tháng này. Các lực lượng Nga đang cố gắng ngăn chặn Ukraine giành lại thế chủ động trước một cuộc tấn công quy mô lớn đã được lên kế hoạch ở vùng Donbass thuộc miền đông Ukraine, nhưng họ có thể thiếu sức mạnh chiến đấu cần thiết để duy trì nhiều hơn một chiến dịch tấn công lớn, theo ISW. Không có bằng chứng nguồn mở nào cho thấy các lực lượng Nga đã tái tạo đủ sức mạnh chiến đấu từ những tổn thất của họ trong giai đoạn đầu của cuộc chiến để tiến hành các cuộc tấn công quy mô lớn cùng lúc trong vài tháng tới. ISW dẫn lời một quan chức Mỹ giấu tên ngày 5 tháng 1 cho rằng Wagner Group đã có hơn 4.100 người chết và 10.000 người bị thương, trong đó có hơn 1.000 người thiệt mạng gần Bakhmut trong khoảng thời gian từ tháng 11 đến 12/2022. Hiện chưa có thông tin về phản ứng của Nga. Ukraine đàm phán cấp tốc với đồng minh về tên lửa tầm xa đối phó Nga. Cố vấn Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak ngày 28 tháng 1 cho hay Kyiv và các đồng minh đang trong quá trình đàm phán cấp tốc về yêu cầu cung cấp tên lửa tầm xa để ngăn chặn Nga phá hủy các thành phố ở Ukraine. Nhằm giảm đáng kể vũ khí quan trọng của quân đội Nga, pháo mà họ đang sử dụng ở tiền tuyến, chúng ta cần các tên lửa có thể phá hủy kho vũ khí của họ, mạng truyền hình Freedom của Ukraine dẫn lời ông Podolyak. Ông còn cho rằng Nga có hơn 100 kho pháo trên bán đảo Crimea. Ngoài ra, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tối ngày 28 tháng 1 cho hay Ukraine muốn đánh phủ đầu các cuộc tấn công của Nga vào các khu vực đô thị và dân thường ở Ukraine. Ukraine cần tên lửa tầm xa để tước đi cơ hội đặt bậy phóng tên lửa của họ ở đâu đó cách xa tiền tuyến và phá hủy các thành phố của Ukraine, ông Zelensky nhấn mạnh trong một bài phát qua video tối ngày 29 tháng 1.